Xin kính chào quý vị và các bạn. Đây là chiếc sedan cỡ D MG7 vừa ra mắt tại thị trường Việt Nam với 3 phiên bản, 2 phiên bản động cơ 1.5 lít và 2.0 lít cùng giá bán trên màn hình từ 738 triệu đồng đến 1 tỷ 018 triệu đồng. Về phân khúc thì chiếc xe này sẽ là đối thủ của Toyota Camry, Kia K5 hay là Honda Accord. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng trải nghiệm nhanh nội ngoại thất của chiếc xe MG7, chiếc xe đến từ Trung Quốc, để xem là chiếc xe sedan cỡ D này có gì với cái mức giá mà phiên bản cao nhất ngày hôm nay là phiên bản có giá là 1 tỷ 018 triệu đồng. Cũng phải nói rằng là những năm gần đây những chiếc xe đến từ Trung Quốc họ thiết kế về ngoại hình rất là bắt mắt, rất là thể thao, thời trang. Và đây là chiếc MG7, đàn anh của MG5. MG5 là một cái tên mà mọi người cũng khá là quen thuộc ở thị trường Việt Nam rồi, với thiết kế fastback thể thao. Thì MG7 như một cái tầm cao mới về ngôn ngữ thiết kế. Để cái mặt ca lăng này được mạ một cái dạng gọi là vật liệu như kiểu cao cấp gì đó mà tôi cũng không biết chính xác lắm nên là cũng không dám chia sẻ với quý vị và các bạn. Đây là cam trước trong hệ thống cam 360, hệ thống đèn này. Đây là đèn xi nhan này, đó, còn đây là đèn xi nhan dạng kẻ như này. Thì đèn xi nhan này nó thời trang nhưng mà nó khá là bé, vì như vậy thì nó cũng có nhiều cái yếu tố gọi là giảm cái tầm quan sát của các xe xung quanh khi mà chiếc xe này có xu hướng chuyển hướng. Về mặt thẩm mỹ thì nó đẹp, tuy nhiên về công năng tôi nghĩ là nó cũng chưa phù hợp lắm, nó phải lớn hơn một chút. Đây, hệ thống đèn bi led qua cốt đây, hệ thống hút gió, hốc gió đây, thổi gió, tăng cường cái khí động học, giảm cái hệ số cản gió xuống. Đó, hệ số CD đấy, nó sẽ lùa qua đây và làm mát lốp khi mà chúng ta di chuyển ở tốc độ cao. Đó là những cái thiết kế của những chiếc xe thể thao. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ sang bên hông. Đây là cái hệ thống gọi là Full LED System, tức là hệ thống đèn của SAAC phát triển, SAAC Vision. Và ngoài ra thì MG cũng khoe luôn ở cái phần cả trước, đó là cái MG Pilot, hệ thống an toàn của MG phát triển. Chúng ta hình dung nó là ADAS, hỗ trợ lái với nhiều tính năng. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi sang phần bên hông. Một chiếc xe sedan cỡ D. Đây là bản cao, bản 19 inch. Trên phiên bản có giá 1 tỷ 018 triệu đồng. Calip là sơn đỏ như xe thể thao này. La răng này, nếu như tôi che cái logo MG vào thì rất có thể đây là la răng của một chiếc xe hiệu năng cao AMG đến từ Mercedes-Benz, lắp lốp Michelin. Đó, còn đây mọi người có thể nhìn này. Đầu tiên này là cái cửa. Đó, dày dặn không ạ? Dày dặn. Về vật liệu thì lát nữa chúng ta sẽ cùng tìm hiểu. Như đây. Đó. Có xi nhan tích hợp trên gương, cam 360 độ. Và một cái điều nữa tôi cũng rất là thích ở chiếc xe này, tức là cái phần cánh cửa đây thiết kế, phần nhựa này là thiết kế dài xuống, nó bao trùm cái ba bu lê để khi mà chúng ta bước lên xe thì bạn có mặc Swiss, mặc vest hay mặc một chiếc quần Âu như thế thì nó sẽ không bị bẩn. Ở đây luôn luôn được làm sạch ở đây. Đây nữa, mọi người có thể lại gần này. Đây là hệ thống kính không viền thể thao và cách âm 2 lớp. Cách âm 2 lớp là những chiếc xe sang chúng ta sẽ thường thấy, thì trên MG7 đã được áp dụng rồi. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi tiếp về đây. Phần này là phần thiết kế có cửa sổ trời này. Cửa sổ trời này cũng tạm gọi là cửa sổ trời bán toàn cảnh thôi. Vì cái phần vách kính này là vách kính cố định, ở phía sau di động chỉ phần một nửa thôi. Đây là thiết kế fastback. Thiết kế fastback như tôi nói thì khá là đẹp, khá là thời trang. Tuy nhiên là ngồi trong xe thì nó với những người có kích thước lớn thì ví dụ cả 1m8 chẳng hạn, ngồi hàng ghế sau thì cũng khá là chật chội một chút. Thì lát nữa chúng ta sẽ cùng tìm hiểu. Đây, ở phía sau đây thì hệ thống phanh đĩa có chức năng làm sạch phanh đĩa. Treo sau là treo đa điểm. Treo đa điểm một cái gọi là hệ thống treo gọi là xịn sò hơn những cái treo gọi là thanh xoắn hay thanh cân bằng. Phía trước là MacPherson. Ở phía sau đây là cánh gió. Đó, cái điểm nhấn trên chiếc xe MG7, logo là 405 VTGI, logo MG7 đây ở giữa. Và chúng ta thể nhìn thấy hệ thống đèn thiết kế rất là đồng bộ với phần đèn trước và có cái dải LED kéo dài tạo ra một cái hiệu ứng khá là đẹp.
Đây là cụm ống xả kép đây, ống xả kép. Cốp điện, mọi người có thể lại gần để xem cái không gian chứa đồ bên trong của MG7. Vì đây là một chiếc xe sedan thiết kế thể thao fastback, thế nên là có lẽ cái không gian thể tích chứa đồ của MG7 sẽ không phải là một cái điểm mạnh khi mà so sánh với các đối thủ như là Toyota Camry, Kia K5 hay là Honda Accord. Đó, mọi người có thể là gần đây. Đây là cái lốp dự phòng. Theo đúng nghĩa lốp dự phòng, bé hơn, vành sắt, có các cái trang bị như là kích thước mở rồi đèn cảnh báo. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng vào bên trong của khoang lái trên chiếc xe MG7 để xem một chiếc sedan cỡ D đến từ Trung Quốc thì nó được trang bị như nào, hoành tráng và hào nhoáng như thế nào. Mời mọi người bên trong. Bây giờ thì tôi đang ở trong khoang lái của chiếc MG7. Và đây là chiếc chìa khóa thiết kế khá là thời trang của MG7. Nó thiết kế nó dựa trên gọi là cái khuôn hình, cái dáng hình của chiếc xe, gợi nhớ chúng ta đến phong cách thiết kế chìa khóa rất đẹp của một thương hiệu Đức, đó là Porsche. Thì đây là một cái điểm mà đánh giá khá cao. Với những chiếc xe đâu đó như ở tầm, có những chiếc xe hơn 1 tỷ nhưng mà chìa khóa nó không thực sự đẹp, ấn tượng. Thì đây là điều mà những hãng xe Trung Quốc họ làm rất là tốt. Đây, cái cụm yên ngựa chúng ta sẽ nhìn thấy này. Đầu tiên là cái điểm nhấn với nút Start Stop đặt xuống đây, rất là thời trang, khỏe khoắn, tương lai như kiểu phi thuyền đấy. Cần số điện tử. Đó. Có lẫy chuyển số trên vô lăng, có phanh tay điện tử, có auto hold. Đây là hộc để nước, có sạc không dây. Và dưới cái cốp này thì chúng ta sẽ có các cái cổng sạc. Này là cổng sạc Type-C, 2 cổng sạc Type-C. Đó. Và mọi người có thể thấy ấn tượng nhất cái phần không gian bên trong xe đó là hệ thống ghế da lộn. Đó, nó kết hợp giữa da Nappa và da lộn cùng thiết kế ghế liền những chiếc xe thể thao mà chúng tôi có thể liên tưởng ngay tới thương hiệu Porsche. Ngoài ra thì có một cửa sổ trời khá là lớn. Ở đây không được gọi là toàn cảnh bởi vì có một bán cửa sổ trời 1/2 cửa sẽ là có thể di động, mở ống mở được, và một vách kính ở phía sau. Thì với những ai mà di chuyển ở các vùng mát, thời tiết đẹp, những vùng gọi là như Đà Lạt, Sapa, Tam Đảo thì cái cửa sổ ở đây rất là đẹp. Tuy nhiên ở những cái mùa nắng nóng ở cái miền đồng bằng, ví dụ như Hà Nội chúng tôi chẳng hạn, thì đây cũng là một cái điểm mà chúng ta sẽ phải dán loại phim cách nhiệt thật là xịn, thật là tốt. Nhiều khi là còn phải vì nó không có rèm đâu mọi người ạ, nó chỉ có một cái vách kính, không có rèm, không hề có rèm. Đó, ở trên này thì có gì, hộc để kính này, đèn ở đây thiết kế cũng khá là đẹp. Nó thiết kế đâu đó nó hao hao giống như là cái thiết kế của hình chìa khóa, cái ngoại hình của chiếc xe. Cái phần này, phần nỉ trên này cũng là đẹp, nhìn sờ rất là sướng tay. Đó, còn đây là 2 cái cụm màn hình kép mà những chiếc xe hiện đại ngày nay chúng ta có thể liên tưởng xem tới một chiếc xe Trung Quốc khác mà chúng tôi đã có kịp giới thiệu với các bạn. Đó là chiếc Omoda, cũng đến từ Trung Quốc, cũng có màn hình kép. Phía sau vô lăng là màn hình 10,25 inch và màn hình giải trí trung tâm là 12,3 inch. Và ở đây thì gần như là mọi thứ, gần như không có một cái phím vật lý nào ở trên cái cụm này hết, hoàn toàn là cảm ứng. Chúng ta sẽ cùng gọi là đi tìm hiểu một chút nào. Nó có thể là về kết nối này, về điều hòa, về cái Apple CarPlay và Android Auto. Rồi đấy nữa, cái ống gió chúng ta điều khiển hoàn toàn là cảm ứng. Thì nếu như chiếc xe này có 1-2 phím vật lý về điều hòa, núm xoay chẳng hạn, thì nó cũng dễ dùng hơn. Tuy nhiên thì có lẽ là theo cái triết lý thiết kế tương lai hiện đại, sang trọng, xịn mịn, thì các hãng xe Trung Quốc họ làm gần không còn một cái phím vật lý nào cả. Đó, cần số đây mọi người có thể để ý này. Cái cần số này, xin lỗi mọi người, các cái cần gạt này. Bên này là gạt mưa này, bên trái là hệ thống đèn, lẫy chuyển số, vô lăng double đi cắt. Tại sao lại double đi cắt? Nó sẽ là cắt trên cắt dưới. Cái phần thiết kế vô lăng bọc da Nappa đây, phần thiết kế rất là đẹp. Phải nói là chiếc xe Trung Quốc này họ thiết kế rất là đẹp, chỉn chu. Và phiên bản chúng ta đang trải nghiệm là phiên bản có giá 1 tỷ 018 triệu. Và ngoài ra thì có phiên bản gọi là thấp nhất bằng động cơ 1.5 là
738 triệu, và sau đó là một bản 2.0 gọi là thấp hơn so với phiên bản chúng ta trải nghiệm, đâu đó khoảng 898 triệu, và phiên bản này là 1 tỷ 018 triệu. Thì sự sai khác về option, về động cơ nó sẽ khiến sự chênh lệch về giá. Tuy nhiên cũng nói thêm một chút về cái giá 1 tỷ 018 triệu thì cái tập khách hàng của chiếc xe này tôi nghĩ họ cũng có một chút lăn tăn khi mua một chiếc xe Trung Quốc mà có giá hơn 1 tỷ, tức là ra biển đâu đó khoảng gần 1 tỷ 3. Thì chúng ta sẽ có những thương hiệu rất là cũ rất là tốt như là Toyota Camry, Kia K5 hay Honda Accord. Thì phân khúc sedan cỡ D bây giờ cũng không còn là một cái xu hướng thịnh hành nữa, bởi vì những người tiêu dùng Việt Nam họ thích nhiều hơn là những xe gầm cao hơn một chút, xe SUV đô thị hay là SUV cỡ lớn. Tuy nhiên thì bù lại thì MG7 đang được trang bị những cái vật liệu, những option mà tôi nghĩ là nếu như thay logo thì chiếc xe này không có giá 1 tỷ. Nó khá là đẹp mọi người. Đây, ví dụ như cái phần táp lô đây là nhựa mềm màu, gọi là màu này là màu gọi là bóc đô chẳng hạn. Và cái thiết kế ngoại thất mọi người thể nhìn cái màu sơn này, màu xanh ngọc lục bảo, nó cực kỳ đẹp, cực kỳ thời trang. Với những ai mà thích thời trang, bạn đi bạn mở cửa sổ trần, bạn hạ kính bên lái bên hông thì nó khá là đẹp về kính thời trang. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay lại một chút về sau vô lăng này. Thì có một cái nút nữa là Super Sport. Thì đâu đó chúng tôi nhìn thấy cái vô lăng, cái thiết kế các cần gạt thì có một chiếc sự gọi là đến từ đâu đó, có thể lấy hoặc dựa trên nguyên mẫu của Porsche chẳng hạn. Ngay cả cái nút Super Sport này cũng là Porsche cũng đã từng lắp đặt trên chiếc xe của mình. Đó, cái nút này để tăng tốc, để vượt xe, để gọi là âm thanh gọi là kích thích hơn. Đó, trên màn hình này thì có, ngay cái phần phía sau vô lăng này đã có các 3 chế độ lái hiển thị, bạn chọn luôn bằng cảm ứng Sport, Normal và Eco. Ngoài ra thì có thể chọn on off, bo on off, tức là bo thể thao hay không thể thao. Phía sau màn hình, phía sau vô lăng đó là các cái hiển thị rất là rõ về áp suất lốp, về tốc độ, về vòng tua máy, về cửa nào đóng mở cửa, về cần số, về mức nhiên liệu, về tốc độ, về nhiệt độ nước làm mát, vân vân. Nó khá là nhiều. Và một điều nữa thì cũng phải nói rằng một chiếc xe hơn 1 tỷ, đây phiên bản cao nhất, họ thiết kế tapi cửa rất dày dặn, rất chỉn chu với các đường gọi là mạ chrome này, da lộn này, nhựa mềm này. Đó, rất đẹp, rất chỉn chu. Phải nói rằng là nếu như những ai trẻ, những ai mà thích công nghệ, thích sự thời trang, thích sự hào nhoáng mà không có quá quan tâm về thương hiệu thì MG7 là một chiếc sedan cỡ B, tôi nghĩ là sẽ rất là được mọi người tò mò và quan tâm. Tuy nhiên cái việc xuống tiền thì đó là câu chuyện ở phía sau. Khi mà ví dụ như là chiếc xe này, cái việc tính thanh khoản như thế nào sau khi đi 1, 2, 3 năm, cái giá trị bán lại như thế nào, rồi phụ tùng hậu mãi, quá trình sử dụng, cái kinh tế như nào, thì đó mới là cái bài toán để MG7 thúc đẩy được doanh số. Rồi câu chuyện chúng ta sẽ tiếp tục khi mà tôi sẽ đi ra hàng ghế thứ hai với một người cao gần 1m7, nặng 70 cân như tôi, đặt ghế ở vị trí này. Ghế thì chúng ta cũng là một chiếc xe có ghế chỉnh điện, nhớ 2 vị trí. Đây là cái vị trí mà tôi thấy vừa phải cái độ cong gập của đầu gối với chân ga và chân phanh. Như vậy thì chúng ta sẽ ra ghế thứ hai để xem một chiếc fastback ngồi sẽ như thế nào, nó có quá chật chội không. Thì chúng ta sẽ ra ghế thứ hai. Rồi, bây giờ thì tôi đang ngồi ở hàng ghế thứ hai. Một cái điểm nữa mà chúng ta cũng phải khen trên MG7 đó là sự tinh tế trong thiết kế. Tức là với những mẫu xe xa trước đây chúng ta từng biết, ví dụ như là kính lái không viền như này đã khá là đẹp rồi. Ở phía sau kính chỉ là một lớp thôi. Đó. Nhưng mà tức là khi mà bạn mở cửa, kính nó sẽ tự hạ xuống một chút để khi bạn đóng vào nó không bị ồn, bị gọi là làm sốc cái người ngồi ở bên trong, nếu như chẳng may bạn dùng cái lực mạnh hơn thông thường một chút. Rồi, ở phía sau đây chúng ta sẽ cùng tìm hiểu này. Ghế da này, lưng ghế bọc da này, rất là đẹp. Có 2 cổng sạc Type-C như vậy. Trên chiếc xe này có 4 cổng sạc Type-C, điều hòa 2 vùng độc lập.
Và khi mà chúng ta ngồi với 5 người, tức là 3 người ở ghế thứ hai, thì phần ghế này sẽ có cả ghế an toàn Isofix, da lộn này, kết hợp với da Nappa. Cái màu này khá là thời trang. Khi mà chúng ta ngồi với 2 người thì đây sẽ là bệ tì tay với 2 hộc để nước. Ở cái phần phía sau dành cho người ngồi thì sẽ là vách kính chết nhé, vách kính không thể di động được. Đây, tôi gần cao 1m77 như thế này, ngồi phía sau trên chiếc xe Fastback, nên những anh chị nào mà ngồi cao 1m8 thì ngồi sẽ khá là chật, sẽ khá là tức đầu. Bây giờ đâu đó còn khoảng 10 phân. Như vậy 1m8 thì sẽ sát kịch hơn một chút. Tuy nhiên đó là một chiếc xe thể thao nên chúng ta phải đánh đổi thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua xem một chút về động cơ. Vì ngày hôm nay chúng tôi đang ở trong cái sự kiện ra mắt xe MG nên chúng ta sẽ chỉ đặt chiếc xe này tại vị trí cố định như thế này để cùng trải nghiệm nhanh mà thôi. Cái việc mà chúng ta đưa chiếc xe ra ngoài đường thử chạy slalom tăng tốc quãng đường phanh như nào đó thì sẽ có một dịp gần nhất là chúng tôi sẽ đưa tới quý vị và các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lên nắp capo để xem là động cơ 2.0 trên chiếc xe này được trang bị như nào. Đây là trái tim của MG7 phiên bản cao cấp nhất 1 tỷ 018 triệu đồng với động cơ 2.0. Về sức mạnh, về mã lực, về mô men xoắn thì mọi người có thể xem trên màn hình. Đây chúng ta sẽ cùng gọi là đánh giá một chút này. Chiếc xe này có 2 cái ti đẩy này. Cái nắp capo này là rất là dày dặn, là nặng đó. Thế nên là họ áp dụng 2 cái ti đẩy vào, có chống cháy này. Đó, chúng tôi đã đưa các thông tin về động cơ, về hộp số trên màn hình để mọi người có thể cùng so sánh sức mạnh với những chiếc xe đối thủ khác như là Camry, là K5, là Accord. Vừa rồi thì chúng ta vừa có dịp trải nghiệm chiếc xe sedan cỡ D MG7 có giá từ 738 triệu đến 1 tỷ 018 triệu đồng. Chiếc xe hoàn toàn mới của thương hiệu Trung Quốc vừa ra mắt tại thị trường Việt Nam với 3 phiên bản. Đối thủ của nó sẽ là Toyota Camry, Kia K5 hay Honda Accord, cũng là như là Mazda 6. Một chiếc xe sedan đến từ Trung Quốc có giá hơn 1 tỷ sẽ là một con số mọi người sẽ cân nhắc. Tuy nhiên những trang bị thì các bạn có thể vừa xem rồi, nó rất là nhiều trang bị trên những chiếc xe sang, ví dụ da lộn, da Nappa, mọi thứ ADAS, túi khí, 9 loa bầu. Tuy nhiên để mà mọi người xuống tiền thì tôi nghĩ sẽ là một cái việc cân nhắc. Một chiếc xe có nhiều phân khúc khác để với tầm giá khoảng hơn 1 tỷ thì có rất là nhiều cái việc lựa chọn. Trong cái xu hướng mà xe gầm cao nó đang lên ngôi hiện nay tại thị trường Việt Nam thì đây cũng là một con số không dễ dàng đối với MG7. Nếu trước đây MG5 thì đó là một bài toán dễ dàng hơn. Tuy nhiên MG7 là một phân khúc cao cấp hơn, phân khúc sedan cỡ D thì sẽ giúp cho nhiều người sẽ phải cân nhắc với một chiếc xe tiền tỷ. Đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình của chúng tôi. Đừng quên subscribe kênh và follow các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.